Cập nhật tình hình xung đột ở Đông Âu, Ukraine nêu quyết tâm giành lại Crimea, Nga nói Kiev không có cơ hội. Trong khi đó, Kiev cho biết Nga đã tung hơn 4.700 tên lửa ở Ukraine kể từ khi xung đột bắt đầu. Bộ Quốc phòng Anh chỉ ra Nga thiếu đạn dược và lính tinh nhuệ giữa lúc nỗ lực kiểm soát phía đông Ukraine. Đáng chú ý, NHK đưa tin Nga triển khai 2.000 lính đánh thuê Syria từ Ukraine. Lãnh thổ Nga sát biên giới Ukraine tiếp tục cảnh báo mối đe dọa cực đoan. Một số tin tức đáng chú ý khác, Triều Tiên chỉ trích gay gắt cuộc họp khẩn của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc. Indonesia xúc tiến kế hoạch mua tiêm kích F-15 của Mỹ. Cử tri Malaysia bối rối sau cuộc bầu cử quốc hội bất phân thắng bại. Người Afghanistan phải vật lộn để sinh tồn trong mùa đông này. Tất cả sẽ được gửi đến quý vị ngay sau đây. Chào mừng quý vị đến với chương trình tin quốc tế. Mở đầu chương trình tiếp tục là cập nhật diễn biến liên quan đến cuộc xung đột nảy lửa ở Đông Âu. Thưa quý vị, hôm 20 tháng 11, một nhà lập pháp Nga chia sẻ với hãng truyền thông TASS rằng Ukraine sẽ không có cơ hội giành lại bán đảo Crimea dù bằng vũ lực hay biện pháp chính trị. Trước đó, Chánh văn phòng Tổng thống Ukraine Andriy Yermak khẳng định Kiev đang chuẩn bị tiến hành một cuộc tấn công vào bán đảo Crimea. Chia sẻ với Sky News hôm 19 tháng 11, Thứ trưởng Bộ Quốc phòng Ukraine Vladimir Gavrilov cũng chia sẻ là quân đội nước này có thể hiện diện ở Crimea vào tháng 12. Giao tranh sẽ kết thúc vào mùa xuân năm 2023. Đáp lại các thông điệp từ Kiev, ông Sergei Tersekov, thành viên Ủy ban Đối ngoại của Hội đồng Liên bang Nga nói rằng Ukraine không có chút cơ hội nào để giành lại Crimea bằng các biện pháp quân sự. Điều đó là không thể. Tuy nhiên, điều đó không có nghĩa là chúng tôi không chuẩn bị đối phó với các hành động khiêu khích từ Ukraine. Họ đã sẵn sàng và chúng tôi cũng vậy. Theo Thượng nghị sĩ Nga, Kiev đưa ra những tuyên bố như vậy là nhằm kêu gọi thêm sự hỗ trợ từ châu Âu và Hoa Kỳ. Ông nhấn mạnh một lần nữa sẽ không có khả năng Ukraine giành lại bán đảo Crimea dù bằng biện pháp quân sự hay chính trị. Vị quan chức lưu ý người dân ở Crimea hay các nơi khác mà Nga kiểm soát đều nắm rõ điều này. Trong khi đó, hồi cuối tuần qua, ông Sergei Aksyonov, lãnh đạo bán đảo Crimea do Nga bổ nhiệm cho biết, chính quyền địa phương đang củng cố vững chắc các công sự để đảm bảo an ninh cho người dân. Ông nhấn mạnh các biện pháp phòng vệ đang được triển khai đủ để đảm bảo an toàn cho Crimea. Theo CNN, Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky cho biết là Nga đã sử dụng hơn 4.700 tên lửa ở mặt trận Đông Âu kể từ khi xung đột bắt đầu hồi cuối tháng 2 năm nay. Ông nói thêm rằng hàng trăm thành phố khắp đất nước đã bị thiêu đốt, người dân phải tứ tán. Phát biểu trước Tổ chức Quốc tế Pháp ngữ hôm 20 tháng 11, ông Zelensky nói, đến hôm nay, cuộc giao tranh ác liệt đã bước sang ngày thứ 270. Nga đã triển khai hơn 4.700 tên lửa. Hàng trăm thành phố của đất nước chúng tôi đã bị đốt cháy. Hàng nghìn người thiệt mạng, hàng trăm nghìn người bị trục xuất sang Nga. Hàng trăm triệu người khác phải rời bỏ nhà cửa, chạy sang các nước khác để tránh cuộc xung đột. Vị Tổng thống cũng nói về điều mà ông gọi là công thức hòa bình của Ukraine, bao gồm 10 điểm. 1. Đảm bảo an toàn phóng xạ và hạt nhân. 2. An toàn thực phẩm. 3. An toàn năng lượng. 4. Trao trả toàn bộ tù nhân và công dân Ukraine bị trục xuất. 5. Thực hiện các quy định của Hiến chương Liên Hợp Quốc và khôi phục toàn vẹn lãnh thổ Ukraine và trật tự thế giới. 6. Rút hết quân về Nga và thực hiện ngừng bắn. 7. Khôi phục công lý. 8. Chống diệt chủng. 9. Ngăn cản leo thang. 10. Thống nhất một kết thúc của xung đột. Theo CNN, ông Zelensky còn mời các nhà lãnh đạo trên thế giới xác định các yếu tố trong công thức hòa bình mà họ có thể giúp Ukraine thực hiện. Thưa quý vị, hôm 21 tháng 11, hãng truyền thông Anh Sky News chỉ ra từ tuần trước thì quân đội Nga đã tăng cường nỗ lực giành lại Svatov của Luhansk thuộc miền đông Ukraine, nơi được đánh giá là khu vực ưu tiên về chính trị. Tuy nhiên, theo Bộ Quốc phòng Anh, nỗ lực này của Nga đang bị ảnh hưởng bởi sự thiếu hụt nghiêm trọng vũ khí và lính tinh nhuệ để củng cố tuyến phòng thủ và thực hiện các cuộc tấn công. Trong một tuyên bố, Bộ trưởng Quốc phòng Anh cho biết, giống như tại nhiều mặt trận khác, lực lượng Nga tiếp tục ưu tiên xây dựng các phòng tuyến. Tuy nhiên, gần như chắc chắn, lính dự bị chưa được đào tạo kỹ lưỡng đang nhận nhiệm vụ ở một số khu vực này. Phía London nhận định, chiến tuyến phía tây nam của Nga dọc theo bờ đông của sông Dnipro dễ dàng được bảo vệ hơn vùng phía đông. Khu vực Stavov giờ đây có thể trở thành điểm yếu lớn của lực lượng Nga. Bộ Quốc phòng Anh nói là một trung tâm quan trọng ở tỉnh Luhansk. Các nhà lãnh đạo Nga rất có thể sẽ xem việc duy trì quyền kiểm soát Stavov là một ưu tiên chính trị. Tuy nhiên, các chỉ huy của Moscow đang phải vật lộn với thực tế khắc nghiệt rằng Nga chưa thể thiết lập được tuyến phòng thủ vững chắc
cũng như chưa có đủ lực để tiến hành các hoạt động tấn công xa hơn về phía nam ở Donetsk. Hiện những tin tức liên quan đến cuộc xung đột ở Ukraine chưa thể được kiểm chứng độc lập. Tổ chức giám sát nhân quyền của Syria mới đây cho biết là Nga đã triển khai khoảng 2.000 lính đánh thuê từ Syria đến mặt trận ở Ukraine để yểm trợ lực lượng tham chiến tại đây. Được biết, nhóm lính này đang hỗ trợ công tác hậu cần và một số nhiệm vụ khác, chủ yếu ở các khu vực mà Nga đang kiểm soát tại miền đông và miền nam Ukraine, theo NHK đưa tin hôm 20 tháng 11. Theo Tổ chức giám sát nhân quyền Syria, tính đến tháng trước, đã có khoảng 50.000 người Syria đăng ký chiến đấu cho Nga. Hoạt động ghi danh tham chiến này xảy ra ở những khu vực mà chính phủ của Tổng thống Syria Bashar al-Assad kiểm soát. Được biết, nhà lãnh đạo này từ lâu đã nhận được sự hậu thuẫn đắc lực từ lực lượng Nga. Theo NHK, các đơn vị tuyển quân ở thành phố phía Bắc Aleppo đã tuyên truyền thông tin rằng những người nhập ngũ sẽ kiếm được 3.000 đô la một tháng và có thể nhập quốc tịch Nga. Nhà sáng lập và giám đốc Tổ chức giám sát nhân quyền Syria Rami Abdurrahman cho biết, các lực lượng Nga có thể đẩy mạnh hoạt động quân sự ở khu vực tiền tuyến, đồng thời tăng cường tấn công nếu có thêm lính đánh thuê Syria hỗ trợ khâu hậu cần. Ông Abdurrahman nói, có thể sẽ có thêm nhiều lính đánh thuê Syria được điều đến Ukraine trong thời gian tới, tùy theo diễn biến cuộc xung đột. Hiện thông tin trên chưa thể được kiểm chứng độc lập. Tại Kherson ở miền Nam, sau khi giành lại thành phố trọng điểm này từ tay lực lượng Nga, chính phủ Ukraine đang bắt tay và tái thiết khu vực. Theo nội dung được Thủ tướng Ukraine Denis Shmyhal đăng trên Facebook vào hôm 20 tháng 11, hơn 2,7 triệu đô la Mỹ đã được Kiev phân bổ để khôi phục Kherson, theo CNN đưa tin. Ông Shmyhal viết, chính phủ đã phân bổ 2,7 triệu đô la Mỹ cho việc ưu tiên khôi phục vùng Kherson vừa được giải phóng. Đây là khởi đầu của quá trình tái thiết khu vực. Trước hết, chúng ta cần đảm bảo cung cấp những nhu cầu thiết yếu cho cư dân, bao gồm ánh sáng, nước, nhiệt, hệ thống thông tin liên lạc và thuốc men. Vị Thủ tướng cho biết, người dân sẽ nhận được mức lương hưu tích lũy trong thời gian thành phố bị Nga kiểm soát. Ông Shmyhal cũng giải thích chi tiết về nguồn hỗ trợ tài chính mà Ukraine đã nhận được từ các đối tác của mình. Ông viết, Canada đã phát hành trái phiếu chính phủ thời hạn 5 năm trị giá gần 374 triệu đô la Mỹ. Chính phủ Ukraine đã quyết định kêu gọi thêm 4,5 tỷ đô la Mỹ nguồn tài trợ từ Ngân hàng Tái thiết và Phát triển Quốc tế, cũng như Hiệp hội Phát triển Quốc tế. Thủ tướng cho biết các nguồn lực này sẽ được dùng cho an sinh xã hội và trả lương cho nhân viên nhà nước. Ông nói thêm, tuần tới Ukraine cũng sẽ nhận được 2,5 tỷ euro từ Liên minh châu Âu. Vị Thủ tướng lưu ý rằng trong bối cảnh Nga tăng cường tấn công các cơ sở hạ tầng năng lượng của Ukraine, chính phủ đang ra sức nhập khẩu máy phát điện. Khoảng 8.500 tổ máy phát điện được nhập khẩu vào Ukraine mỗi ngày. Trong khi đó, vùng lãnh thổ của Nga giáp biên giới với Ukraine vẫn đang trong tình trạng báo động. Theo TASS, hôm 21 tháng 11, thống đốc vùng Belgorod của Nga, Vyacheslav Gladkov cho biết chính quyền vừa gia hạn mức cảnh báo đe dọa cực đoan trong khu vực cho đến ngày 6 tháng 12. Ông Gladkov viết trên Telegram, mức vàng cảnh báo các mối đe dọa cực đoan ở Belgorod đã được gia hạn thêm 2 tuần, cho đến ngày 6 tháng 12. Được biết, tình trạng báo động mức cao lần đầu tiên được áp dụng ở khu vực Belgorod vào ngày 11 tháng 4, sau đó được gia hạn nhiều lần. Theo TASS, các lực lượng Ukraine đã nhiều lần tấn công khu vực biên giới thuộc vùng Belgorod kể từ khi chiến dịch quân sự đặc biệt của Nga bắt đầu hồi cuối tháng 2. Trong đó, tình trạng khẩn cấp đã được ban bố tại một số cộng đồng sống gần biên giới. Một số cư dân trong vùng đã được tái định cư ở Moscow và Tula. Trước đó vào hôm 20 tháng 11, phát ngôn viên Bộ Quốc phòng Nga Igor Konashenkov cho biết, lực lượng vũ trang nước này đã tấn công một đơn vị pháo binh của quân đội Ukraine ở vùng Kharkiv, nơi mà Moscow cho là đang nã pháo vào các khu dân cư của vùng Belgorod. Cụ thể, ông Konashenkov nói, một đơn vị của Lữ đoàn pháo binh số 40 của Ukraine đã bị đánh bại khi phản công ở khu vực Volchach và Gatiche của vùng Kharkiv. Lực lượng này đang nã pháo vào các khu dân cư trên lãnh thổ Belgorod. 4 khẩu M777 do Mỹ sản xuất, hệ thống pháo binh và hơn 10 quân nhân Ukraine đã bị tiêu diệt. Ở một diễn biến khác đáng chú ý, Ukraine cho biết là Iran đang có kế hoạch chuyển giao bản thiết kế máy bay không người lái UAV Shahid 136 cho Nga nhằm tránh các lệnh trừng phạt tiếp theo của phương Tây. Thông tin trên được phát ngôn viên không quân Ukraine Yuri Ignat cho biết trong cuộc trao đổi trên kênh truyền hình quốc gia vào ngày 20 tháng 11, theo Sky News đưa tin. Ông Yuri Ignat lưu ý quá trình chuyển giao nói trên sẽ phụ thuộc vào nhiều yếu tố. Theo ông, rõ ràng quá trình này không thể diễn ra nhanh chóng, khâu sản xuất UAV ở Nga cũng sẽ chậm trễ. Vị phát ngôn viên nói thêm, cuộc xung đột đã bước đến giai đoạn có sự tham gia của nhiều máy bay không người lái. Chúng gây ra mối đe dọa cực kỳ lớn. Bên cạnh việc phòng thủ, Ukraine cũng cần phải tự chế tạo những khí tài như vậy. Khi được hỏi về khả năng Iran vẫn tiếp tục chuyển tên lửa cho Nga, ông Ignat nói, chúng ta đã chuẩn bị đối phó với mọi thách thức.
Theo Sky News, trong nhiều tháng qua, Iran đã bác bỏ việc cấp máy bay không người lái cho Nga. Sau đó nước này thừa nhận chuyển giao UAV cho Moscow với số lượng hạn chế, nhưng vào thời điểm trước khi xung đột nổ ra. Trước đó, tờ Washington Post dẫn nguồn tin cho biết Moscow đã thống nhất với Tehran giải pháp Nga sẽ tự sản xuất vũ khí không người lái. Có thể đó là lý do mà Kiev cho rằng Iran sắp chuyển giao bản thiết kế UAV cho Moscow. Hiện thông tin trên chưa thể được kiểm chứng độc lập. Theo Sky News, hôm 21 tháng 11, Bộ trưởng Quốc phòng Pháp Sébastien Lecornu cho biết nước này và các đồng minh đang tìm kiếm các giải pháp phù hợp để giải quyết cuộc xung đột giữa Nga và Ukraine, đồng thời ngăn chặn các cuộc giao tranh lan rộng. Cụ thể, trong cuộc phỏng vấn với tạp chí Pháp Le Journal du Dimanche, ông Lecornu tiết lộ chính phủ Pháp đang thảo luận về cách chấm dứt cuộc xung đột tàn khốc ở Ukraine. Vị Bộ trưởng nói, cùng với các đồng minh, chúng tôi đang xem xét các giải pháp chính trị khả thi để chấm dứt xung đột ở Ukraine. Ngoài ra, ông cũng lưu ý Tổng thống Pháp Emmanuel Macron đã dành hàng giờ thảo luận với Nga và Ukraine để kêu gọi các bên đàm phán. Nhà lãnh đạo sẽ tiếp tục nỗ lực này. Viện dẫn sự cố tên lửa rơi ở Ba Lan, ông Lecornu nói rằng các bên cần phải tránh các hiểu lầm không đáng có để ngăn xung đột leo thang. Xung đột có thể tăng nhiệt rất nhanh, do đó các bên cần giữ bình tĩnh và phân tích cẩn thận mọi diễn biến để tránh đánh giá sai lầm. Tình báo quân sự của chúng tôi đã xem xét vấn đề nói trên cùng Hoa Kỳ và Vương quốc Anh, vị Bộ trưởng nêu rõ. Được biết trước đó, Pháp đã áp dụng cách tiếp cận mạnh mẽ hơn với xung đột Nga-Ukraine. Nước này bác bỏ cáo buộc của Moscow rằng Anh phá hoại đường ống dẫn khí đốt Nord Stream. Ông Macron đã gọi những tuyên bố của Nga là vô căn cứ và nhằm mục đích đánh lạc hướng dư luận thế giới khỏi chiến dịch quân sự của Moscow ở Ukraine. Phó phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Pháp đã kêu gọi các bên rút lại cáo buộc. Paris đã gián tiếp ám chỉ rằng Nga phải ngưng các cuộc tấn công dữ dội ở Ukraine thay vì tung ra thông tin vô căn cứ nhắm vào tập thể châu Âu. Phó Chủ tịch Hội đồng Liên bang Nga Konstantin Kosachev đã nói rằng Moscow và Kiev chỉ có thể dễ dàng bình thường hóa quan hệ khi Ukraine thay đổi quyền lực, tức chính quyền của Tổng thống Volodymyr Zelensky bị thay thế, theo TASS đưa tin. Trong cuộc phỏng vấn hôm 21 tháng 11, ông Kosachev nói, tôi không mong đợi bất kỳ điều gì tốt đẹp từ chính phủ Ukraine hiện tại. Họ đang bị rối rắm trong hành động lẫn suy nghĩ. Họ không có quyền tự do hành động. Tôi tin rằng mọi khả năng bình thường hóa quan hệ với Nga chỉ xảy ra khi có sự thay đổi quyền lực ở Ukraine. Hy vọng quy trình này sẽ diễn ra một cách hợp hiến. Thượng nghị sĩ Nga nhấn mạnh Ukraine nên bị bắt buộc thực hiện cam kết của mình trong khuôn khổ thỏa thuận Minsk, mặc dù trên thực tế chúng đã vô hiệu kể từ khi được ký kết vào năm 2014 và 2015. Ông Kosachev nói thêm, không có giải pháp quân sự nào cho cuộc xung đột nội bộ ở Ukraine. Điều đó chỉ nên được giải quyết bằng giải pháp chính trị, thông qua các cuộc đối thoại giữa chính phủ và người dân. Vị quan chức Nga còn cảnh báo cư dân ở Odessa và Dnipropetrovsk hay các khu vực khác của Ukraine có thể thay đổi tình trạng chính trị nếu chính quyền Ukraine xem họ là phe ly khai. Ở diễn biến khác, chia sẻ với truyền hình trong nước TV Prava, Tổng thống Serbia Aleksandar Vučić đã cho biết là trong mùa đông này thì châu Âu sẽ gặp nhiều vấn đề nghiêm trọng liên quan đến nguồn cung lương thực. Trong cuộc phỏng vấn, ông Vučić nói Serbia sẽ ổn thôi vì nước chúng tôi có đủ mọi thứ người dân cần, thậm chí còn có khoản dư. Đó là một điều rất tốt. Vị Tổng thống cho biết ông đã kiểm kê kho dự trữ ngũ cốc và khí đốt của đất nước và nhận thấy mọi thứ đều nằm trong tầm kiểm soát. Tuy nhiên, đối với tình hình châu Âu, ông Vučić nói rằng có nhiều nơi sẽ yên ổn vượt qua mùa đông, một số khác có thể không may mắn như vậy. Trước đó, vị Tổng thống Serbia cũng đã lưu ý về nguồn cung cấp điện giữa bối cảnh khủng hoảng năng lượng xảy ra trên toàn cầu, kéo theo đó là cuộc khủng hoảng lương thực tồi tệ. Ông Vučić nói giá khí đốt tại các sàn giao dịch chứng khoán có thể lên tới 6.000 đô la Mỹ cho 1.000 mét khối trong mùa đông này. Nhà lãnh đạo lưu ý thêm, nhờ sớm mua khí đốt từ Nga mà Serbia đã tránh được vấn đề nguồn cung điện. Chuyển sang một số tin tức đáng chú ý khác. Thưa quý vị, ngày 20 tháng 11, Thổ Nhĩ Kỳ đã không kích hàng loạt mục tiêu mà nước này cho là phần tử cực đoan ở Syria và Iraq. Nga phản ứng ra sao trước diễn biến trên? Mời quý vị tiếp tục theo dõi. Theo hãng tin TASS hôm 20 tháng 11, khi bình luận về các cuộc không kích của Thổ Nhĩ Kỳ, Thứ trưởng Ngoại giao Nga Mikhail Bogdanov đã khẳng định Moscow luôn ủng hộ các giải pháp đàm phán. Ông Bogdanov đã nói, cần phải phân tích tình hình, trên thực tế thì Nga luôn ủng hộ các giải pháp đàm phán để có thể dàn xếp mâu thuẫn, các quốc gia liên quan cần tăng cường liên lạc và trao đổi với nhau. Trước hết, có lẽ chúng tôi sẽ thảo luận với Thổ Nhĩ Kỳ. Khi được hỏi liệu Ankara có thông báo cho Moscow về hoạt động của mình hay chưa, ông Bogdanov cho hay, Thổ Nhĩ Kỳ đã lên kế hoạch từ lâu và đã đề cập đến vấn đề này. Ông Bogdanov cho biết thêm, các bên cần nỗ lực tìm ra một giải pháp chính trị mà tất cả đều chấp thuận.
trong đó yếu tố quan trọng nhất là Syria và Thổ Nhĩ Kỳ cần công nhận chủ quyền và toàn vẹn lãnh thổ của nhau. Được biết, chiến dịch mới của Thổ Nhĩ Kỳ với tên gọi Cloud Sword được tiến hành ở miền Bắc Syria và Iraq với sự tham gia của các đơn vị pháo binh. Hơn 50 máy bay chiến đấu và 20 máy bay không người lái. Mục tiêu là căn cứ của Đảng Công nhân Người Quốc và các đơn vị bảo vệ nhân dân. Những nhóm này bị Ankara xem là phần tử cực đoan. Theo Bộ Quốc phòng Thổ Nhĩ Kỳ, chiến dịch đã được tiến hành thành công. Thưa quý vị, thỏa thuận hạt nhân của Iran đang là tâm điểm chú ý trong quá trình phi hạt nhân hóa trên toàn cầu. Mới đây, thì người đứng đầu Cơ quan Năng lượng Nguyên tử Quốc tế IAEA đã đưa ra những nhận xét quan trọng về năng lực hạt nhân của Iran. Theo hãng tin TASS, trong buổi phỏng vấn ngày 20 tháng 11 trên kênh truyền hình CBC, Tổng giám đốc IAEA Rafael Grossi cho biết, ông không cho rằng đã đến lúc phải thừa nhận Iran là một cường quốc hạt nhân. IAEA cũng không có bất kỳ thông tin nào cho thấy nước Cộng hòa Hồi giáo này đang phát triển một chương trình vũ khí hạt nhân. Khi được hỏi liệu Iran đang ở giai đoạn nào của nỗ lực chế tạo bom hạt nhân, ông Grossi cho biết nếu chính quyền Tehran có ý định thực hiện điều này, họ đã tích lũy đủ nguyên liệu để sản xuất nhiều hơn một thiết bị. Dù vậy, không có thông tin nào cho thấy Iran sở hữu chương trình vũ khí hạt nhân ở thời điểm hiện tại. Trong buổi phỏng vấn, ông Grossi cũng cho biết Iran chưa làm giàu uranium đến mức được gọi là cường quốc hạt nhân. IAEA cùng các quốc gia liên quan cần phải nỗ lực để ngăn Tehran đạt được điều đó. Theo hãng tin TASS, vào đầu tháng này, ông Grossi cho biết Iran vẫn đang tuân thủ các cam kết theo kế hoạch hành động toàn diện chung JCPOA. Đây là thỏa thuận được ký kết vào năm 2015 giữa Iran với 5 thành viên thường trực của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc và Đức. Vào năm 2018, cựu Tổng thống Mỹ Donald Trump đã rút khỏi thỏa thuận này, nhưng ông Joe Biden, Tổng thống đương nhiệm của Mỹ, phát tín hiệu sẵn sàng khôi phục thỏa thuận. Được biết, Nga, Anh, Đức, Trung Quốc, Mỹ và Pháp đã đàm phán với Iran để khôi phục thỏa thuận kể từ tháng 4 năm 2021. Ở diễn biến khác, thưa quý vị, Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc vừa ra quyết định họp khẩn sau vụ phóng tên lửa của Triều Tiên vào ngày 18 tháng 11. Bình Nhưỡng lập tức cảnh báo đáp trả. Hãng tin NHK cho hay, trong phát biểu hôm 20 tháng 11, Bộ trưởng Ngoại giao Triều Tiên Choi Soon-hui cảnh báo Bình Nhưỡng đang theo dõi các động thái của Mỹ và Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc, đồng thời sẵn sàng đưa ra các động thái đáp trả rõ ràng. Theo hãng tin NHK, bà Choi cũng đã chỉ trích người đứng đầu Liên Hợp Quốc Antonio Guterres là con rối của Mỹ. Bình Nhưỡng cho rằng Tổng thư ký Antonio Guterres thông cảm với việc Mỹ và các đồng minh lên án việc Triều Tiên thực thi chủ quyền bất khả xâm phạm của họ trước Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc nhằm gây áp lực lên Bình Nhưỡng. Được biết, cuộc họp khẩn cấp giữa các thành viên của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc dự kiến diễn ra trong ngày 21 tháng 11 với nội dung thảo luận về vụ phóng tên lửa đạn đạo xuyên lục địa Hwasong-17 của Triều Tiên, loại vũ khí được cho là có thể vươn tới bất kỳ đâu trên đất Mỹ. Thưa quý vị, chính phủ Nhật Bản liên tục xáo trộn trong thời gian gần đây. Hôm 20 tháng 11, Bộ trưởng Bộ Nội vụ nước này, ông Tereda Minoru đã đệ đơn từ chức trong ngày 20 tháng 11. Cựu Ngoại trưởng Matsumoto Takeyaki đã được bổ nhiệm ngay sau đó vào vị trí này. Thông tin ngày 21 tháng 11 từ hãng tin NHK cho biết Thủ tướng Nhật Bản Kishida Fumio đã bổ nhiệm cựu Ngoại trưởng Matsumoto Takeyaki làm Bộ trưởng Nội vụ mới thay cho ông Tereda Minoru, người vừa từ chức do liên quan đến một loạt vấn đề của các quỹ chính trị. Khi trả lời báo giới, ông Matsumoto cho biết Thủ tướng yêu cầu ông đạt được tiến bộ trong một loạt các thách thức mà Bộ Nội vụ đang đối mặt, bao gồm các vấn đề hành chính và tài chính tại các địa phương, sáng kiến mở rộng công nghệ kỹ thuật số ở khu vực nông thôn, cũng như các vấn đề khác liên quan đến thông tin và truyền thông. Ông Matsumoto cũng nhận thấy Bộ Nội vụ có vai trò giám sát cực kỳ quan trọng trong hệ thống chính trị, là nền tảng của đất nước và cuộc sống người dân. Với trách nhiệm to lớn của người lãnh đạo, ông sẽ cố gắng làm việc chăm chỉ để hoàn thành nhiệm vụ được giao. Được biết, ông Matsumoto năm nay 63 tuổi, thuộc phe phái chủ chốt của Đảng Dân Chủ Tự do LDP, do Phó Chủ tịch Đảng Asotaro đứng đầu. Ở diễn biến khác đáng chú ý, Reuters đưa tin hôm 21 tháng 11, Bộ trưởng Quốc phòng Indonesia Prabowo Subianto cho biết là kế hoạch mua chiến đấu cơ F-15 từ Mỹ đang dần hoàn thiện và đợi chính phủ phê duyệt. Thông tin trên được vị Bộ trưởng đưa ra trong buổi họp báo sau cuộc gặp với người đồng cấp Mỹ Lloyd Austin tại Jakarta. Ông Subianto nói rằng đề xuất gói tài chính để mua các máy bay chiến đấu đã được thông qua với ngân sách phù hợp. Quyết định thương vụ có được xúc tiến hay không thuộc về chính phủ Indonesia. Các cuộc đàm phán đã tiến triển rất tốt. Lầu Năm Góc cho biết, hồi tháng 2 năm nay, Bộ Ngoại giao Mỹ đã phê duyệt thỏa thuận bán tiêm kích F-15 và các thiết bị liên quan cho Indonesia. Thương vụ đạt được có giá trị lên tới 13,9 tỷ đô la Mỹ. Được biết, Indonesia đang cố gắng nâng cấp phi đội giã cỗi của mình, bao gồm việc mua các chiến đấu cơ F-16 của Mỹ và các máy bay phản lực Sukhoi Su-27 và Su-30 của Nga. Bộ trưởng Quốc phòng Mỹ Austin nói,
Chúng tôi chắc chắn ủng hộ nỗ lực hiện đại hóa quân đội và khả năng phòng thủ của Indonesia. Washington sẽ hỗ trợ Jakarta bằng mọi cách có thể. Thương vụ chắc chắn sẽ tăng cường quan hệ hợp tác giữa hai nước. Đề cập đến quan hệ căng thẳng giữa các cường quốc ở khu vực Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương, ông Prabowo nói rằng Indonesia cam kết thực hiện chính sách không liên kết và rất vinh dự khi có thể duy trì quan hệ tốt đẹp với cả Trung Quốc và Hoa Kỳ. Theo Reuters, Bộ trưởng Quốc phòng Indonesia đã gặp người đồng cấp Trung Quốc Ngụy Phượng Hòa tại thành phố Tây An, Trung Quốc vào ngày 19 tháng 11. Hai bên đã thống nhất sẽ nối lại các cuộc tập trận và huấn luyện quân sự chung. Thời gian qua, những hoạt động này đã bị tạm dừng do ảnh hưởng của dịch Covid-19. Đầu năm nay, Indonesia và Hoa Kỳ cũng tham gia cuộc tập trận siêu lá chắn Garuda. Đây là một trong những cuộc tập trận chung đa quốc gia lớn nhất trong khu vực. Tại Malaysia, cử tri nước này tỏ ra vô cùng bối rối sau cuộc bầu cử bất phân thắng bại. Các chính đảng đang phải nỗ lực phối hợp với các đảng khác để giành được đa số ghế trong Quốc hội và thành lập chính phủ mới. Theo Reuters, cựu Thủ tướng Muhyiddin Yassin và thủ lĩnh phe đối lập Anwar Ibrahim đang tranh giành sự ủng hộ từ các phe phái khác để lập liên minh trước thời hạn mà quốc vương đưa ra. Được biết, kết quả bầu cử hôm 19 tháng 11 cho thấy liên minh hy vọng của ông Anwar giành được 82 ghế trong Quốc hội. Đây là kết quả cao nhất trong cuộc bầu cử. Trong khi đó, Liên minh Dân tộc và Đảng Hồi giáo Malaysia do ông Muhyiddin chỉ giành được 73 ghế. Đảng này sau đó đã được hai phe chính trị nhỏ hơn ủng hộ, giành được tổng cộng 101 ghế. Tuy nhiên, để chiếm đa số trong Quốc hội và thành lập chính phủ, các đảng phải giành được tối thiểu 112 trên 220 ghế. Hiện cử tri Malaysia tỏ ra hoang mang. Một người dân cho biết ông mong liên minh của ông Anwar sẽ tiếp tục giữ vị trí phe đối lập mạnh mẽ trong Quốc hội. Trong khi đó, một cử tri khác chỉ lắc đầu ngán ngẩm cho rằng bất ổn chính trị sẽ dẫn đến nhiều điều bất ổn. Ủy ban bầu cử Trung ương của Kazakhstan hôm 21 tháng 11 cho biết Tổng thống nước này, ông Kassym-Jomart Tokayev, đã tái đắc cử nhiệm kỳ 2 sau khi giành được 81,31% phiếu bầu. Nhiều người kỳ vọng nhà lãnh đạo sẽ tiếp tục thực hiện chính sách đối ngoại độc lập của mình giữa cuộc khủng hoảng Nga-Ukraine, theo hãng tin Reuters cho biết. Dữ liệu do Ủy ban bầu cử của quốc gia Trung Á công bố cho thấy tỷ lệ cử tri đi bỏ phiếu là 69,44%. 5 ứng cử viên tổng thống khác đạt tỷ lệ phiếu bầu rất thấp. Người đứng thứ hai cũng chỉ nhận được 5,8% phiếu bầu. Hôm 21 tháng 11, sau khi có kết quả bầu cử sơ bộ, một số nhà lãnh đạo Kazakhstan đã chúc mừng ông Tokayev. Được biết, nhà lãnh đạo đã giành chiến thắng trong cuộc bầu cử diễn ra vào năm 2019 với sự hậu thuẫn của người tiền nhiệm Nursultan Nazarbayev. Liên quan đến quốc gia Trung Nam Á Afghanistan, Ủy ban Chữ thập đỏ quốc tế cho biết là trong năm tới thì nhiều người Afghanistan sẽ phải vật lộn để sinh tồn trong điều kiện sống cực kỳ tồi tệ, đặc biệt là khi nước này chuẩn bị đón mùa đông thứ hai dưới sự quản lý của Taliban, theo truyền thông Ấn Độ Republic World đưa tin. Trong cuộc phỏng vấn hôm 20 tháng 11, ông Martin Struev, Giám đốc Ủy ban Hội Chữ thập đỏ quốc tế phụ trách khu vực Trung Á và châu Âu cho biết, khó khăn kinh tế là điều thường trực ở Afghanistan. Ông cho biết sau khi Taliban trở lại nắm quyền, hoạt động ngân hàng đình trệ, hàng tỷ đô la tiền dự trữ nước ngoài bị đóng băng, hàng loạt lệnh trừng phạt được áp đặt. Afghanistan vô cùng khốn đốn, không nhận được sự hỗ trợ từ các tổ chức quốc tế. Ông Struev chỉ ra, hơn một nửa người dân ở quốc gia Nam Á đang vô cùng khó khăn, nhu cầu viện trợ nhân đạo sẽ cấp thiết hơn khi mùa đông đến. Giá cả đang tăng đột biến do nhiều lý do, nhưng các lệnh trừng phạt mới là yếu tố gây ra hậu quả lớn. Chúng tôi nhận thấy ngày càng nhiều người dân Afghanistan bán đồ đạc của mình để sống qua ngày. Họ còn phải mua vật liệu sưởi ấm, vật lộn với giá thực phẩm và các mặt hàng thiết yếu khác ngày càng tăng, ông nói. Ông lưu ý thêm, các lệnh trừng phạt lên Afghanistan nên có điều khoản miễn trừ nhân đạo để các tổ chức như Ủy ban Chữ thập đỏ có thể tiếp tục hỗ trợ người dân. Ông cho biết Hội Chữ thập đỏ đã trả lương cho 10.500 nhân viên y tế ở Afghanistan mỗi tháng để đảm bảo các dịch vụ chăm sóc sức khỏe cơ bản được duy trì. Hôm 21 tháng 11, một trận động đất mạnh 5,6 độ Richter đã rung chuyển tỉnh Tây Java của Indonesia trong vài giây, khiến hơn 10 người thiệt mạng. Thông tin trên được một quan chức địa phương chia sẻ trên Metro TV. Cơ quan khí tượng khí hậu và địa vật lý của Indonesia cho biết tâm chấn của trận động đất nằm ở thị trấn Cianjur, cách Jakarta khoảng 75 km về phía đông nam, ở độ sâu 10 km. Đơn vị này lưu ý không có khả năng xảy ra sóng thần. Một số người đã được sơ tán khỏi các tòa nhà văn phòng trong khu trung tâm thương mại thủ đô Jakarta. Nhiều nhân chứng của Reuters kể lại họ cảm nhận được tòa nhà rung lắc, đồ đạc di chuyển. Phát biểu với các phóng viên tại tòa nhà Quốc hội, lãnh đạo cơ quan khí tượng, khí hậu và địa vật lý Dewi Korita Kanawati khuyên mọi người dân nên ở ngoài trời trong trường hợp xuất hiện dư chấn. Cơ quan khảo sát địa chất Hoa Kỳ ghi nhận trận động đất có cường độ 5,4 độ Richter.
Tin tức vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại trong các chương trình sau.